Tiếp tục diễn biến về cuộc xung đột Đông Âu, sau công thức hòa bình 10 điểm của Tổng thống Zelensky và kế hoạch 12 điểm của Trung Quốc để chấm dứt cuộc chiến lớn nhất ở châu Âu từ Thế giới 2, mới đây Nga đã gây chú ý truyền thông với đề xuất 10 điểm của mình. Danh sách này có gì đặc biệt? Cùng lúc đó, Moscow và Bắc Kinh cũng đã đưa ra phản ứng về việc Tổng thống Zelensky mời Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đến thăm Ukraine. Những diễn biến đáng chú ý khác, CNN dẫn nhận định của một nhà phân tích người Anh cho rằng kế hoạch tống tiền hạt nhân của Tổng thống Putin đã thành công ngoạn mục và phương Tây đang sai khi phản ứng mạnh mẽ về ý định triển khai vũ khí hạt nhân của Nga ở Belarus. Nga dự định sử dụng tù nhân để bổ sung nhân lực cho ngành công nghiệp quân sự. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Mỹ-Trung tiếp tục căng thẳng giữa chuyến đi Mỹ của bà Thái Anh Văn. Iran nói Washington cáo buộc vô căn cứ vụ các phiến quân tấn công người Mỹ ở Syria. Ả Rập Xê Út gia nhập tổ chức kinh tế chính trị do Trung Quốc dẫn đầu. Đức Giáo hoàng Francis nằm viện vài ngày vì nhiễm trùng đường hô hấp. Canada chứng kiến hiện tượng sấm tuyết hiếm gặp. Ra mắt truyện tranh kể về cuộc đời của Lizzo và Harry Styles. Hình ảnh nổi bật ngày hôm nay, hãy cùng chiêm ngưỡng những quả trứng phục sinh khổng lồ bằng sô-cô-la được trưng bày ở Bỉ. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, sau công thức hòa bình của Ukraine và kế hoạch hòa bình của Trung Quốc, mới đây Nga đã bất ngờ đưa ra danh sách gồm 10 điểm yêu cầu chính quyền Kiev thực hiện để chấm dứt cuộc chiến giữa hai nước. Trong buổi phỏng vấn hôm 29 tháng 3, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galuzhin đã công bố 10 điều kiện này và cho rằng tương lai của Ukraine phụ thuộc vào chính quyền Kiev và các đồng minh phương Tây. Đầu tiên, ông Galuzhin nói với hãng tin RTV1 rằng để mang lại hòa bình, các lực lượng quân sự ở Ukraine phải ngừng hoạt động và phương Tây không được cung cấp vũ khí cho quân đội Kiev. Ông Galuzhin đưa ra một số yêu cầu khác, vốn đã được công bố từ lâu, bao gồm phi quân sự hóa và phi hạt nhân hóa Ukraine. Ukraine cam kết không gia nhập Liên minh châu Âu và NATO. Chính quyền Kiev phải chính thức công nhận tình trạng phi hạt nhân hóa. Và thêm một điều kiện nữa là Moscow yêu cầu Ukraine công nhận 4 vùng lãnh thổ Kherson, Zaporizhia, Donetsk và Luhansk thuộc Liên bang Nga. Tiếp theo, ông Galuzhin yêu cầu ngôn ngữ Nga được bảo vệ và quyền lợi của người dân gốc Nga phải được đảm bảo ở Ukraine. Ngoài ra, Ukraine phải khôi phục lại biên giới và quan hệ ngoại giao với Nga, cũng như các nước thuộc Liên Xô cũ khác mà chính quyền Kiev đã cắt đứt từ năm 2014. Thêm vào đó, Moscow cũng yêu cầu gỡ tất cả biện pháp trừng phạt và rút lại các lệnh truy tố đối với cá nhân, thực thể và chính quyền của Nga. Một số ý kiến cho rằng điều kiện này có lẽ bao gồm cả việc hủy bỏ lệnh bắt giữ Tổng thống Putin và Ủy viên quyền trẻ em bà Maria Vova-Belova của Tòa hình sự quốc tế ICC. Điểm cuối cùng của danh sách là ông Galuzhin yêu cầu phương Tây bồi thường chi phí để Nga tái thiết cơ sở hạ tầng, vốn đã bị quân đội Kiev phá hủy kể từ năm 2014. Vị Thứ trưởng Ngoại giao cho rằng hòa bình của Ukraine phụ thuộc vào việc nước này tôn trọng người dân Nga như thế nào. Ukraine cần phải nối lại quan hệ với các nước láng giềng dựa trên cam kết trung lập và không liên kết đã được ghi trong tuyên ngôn độc lập năm 1990. Ông Galuzhin tuyên bố chính quyền Moscow sẽ không dung thứ cho bất kỳ quốc gia nào chống lại Nga. Trong cuộc phỏng vấn với phóng viên hãng thông tấn AP khi đang trên tàu hỏa đến thăm các khu vực tiền tuyến, Tổng thống Zelensky đã đề cập đến việc muốn mời Chủ tịch Tập Cận Bình của Trung Quốc đến thăm Ukraine. Mới đây, Nga và Trung Quốc đã có những bình luận về phát biểu này của nhà lãnh đạo Ukraine. Tại cuộc họp báo thường kỳ hôm 29 tháng 3, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết Nga không có quyền tham vấn cho Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình về việc liệu nhà lãnh đạo có nên thăm Ukraine hay không. Chúng tôi hiểu rõ quan điểm cân bằng của Trung Quốc về khủng hoảng ở Ukraine. Nga đánh giá cao điều này. Chúng tôi tin rằng nhà lãnh đạo Trung Quốc sẽ tự đưa ra quyết định dựa trên lợi ích của các mối quan hệ hiện tại, ông Peskov nói. Trong khi đó, vào cùng ngày, khi được truyền thông hỏi liệu Chủ tịch Tập Cận Bình có chấp nhận lời mời từ Tổng thống Zelensky hay không, hay liệu một lời mời chính thức có được từ phía Ukraine đưa ra hay không, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, bà Mao Binh trả lời rằng hiện bà chưa thể cung cấp thông tin gì về vấn đề này. Nữ ngoại giao nói, Bắc Kinh hiện vẫn duy trì liên lạc với tất cả các bên liên quan, bao gồm cả Ukraine. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến thăm Moscow và có cuộc hội đàm trực tiếp với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào tuần trước. Hai bên đã đưa ra một tuyên bố chung về cuộc khủng hoảng ở Ukraine,
đề cập đến đề xuất hòa bình 12 điểm do Trung Quốc đề xuất. Phía Mỹ đã bác bỏ kế hoạch này vì cho rằng đề nghị chỉ mang lại lợi ích cho Moscow. Cũng liên quan đến kế hoạch hòa bình 12 điểm của Trung Quốc đối với cuộc chiến ở Đông Âu, mà trong đó Bắc Kinh kêu gọi một lệnh ngừng bắn thay vì yêu cầu Nga rút quân hoàn toàn khỏi Ukraine. Vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba đã cùng đưa ra những quan điểm về đề xuất này. Tại diễn đàn dân chủ trực tuyến do Mỹ chủ trì, Ngoại trưởng Kuleba nói, lời khuyên nhượng bộ Nga chỉ khuyến khích nước này tăng cường tấn công vào nền dân chủ và có thời gian để củng cố lại quân đội nhằm tiếp tục kéo dài cuộc chiến. Về mặt truyền thông, cả Moscow và Kiev đều thận trọng phản ứng trước các đề xuất hòa bình 12 điểm của Bắc Kinh. Trung Quốc đã kêu gọi các bên tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, nhưng lại không đề cập cụ thể đến Nga hay Ukraine. Tuy nhiên, Newsweek dẫn nguồn tin từ các nhà lập pháp cấp cao của Ukraine cho rằng họ thất vọng trước kế hoạch hòa bình của Bắc Kinh vì nó không có hy vọng đem lại hòa bình lâu dài. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói rằng, tôi nghĩ chúng ta nên thận trọng trước nỗ lực của Trung Quốc, chẳng hạn như kêu gọi lệnh ngừng bắn. Điều này sẽ khiến xung đột tạm ngưng, cho phép Nga có thời gian phục hồi và tăng cường quân sự rồi tấn công trở lại. Ông Blinken nhấn mạnh, đây có thể là một cái bẫy đầy hoài nghi, vì vậy chúng ta cần phải rất thận trọng. Khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình công du đến Nga, Tổng thống Zelensky đã có những phản ứng khôn khéo và kêu gọi Bắc Kinh tham gia vào công thức hòa bình 10 điểm của Ukraine. Ngoại trưởng Kuleba khẳng định, theo một điểm trong công thức hòa bình của chúng tôi, Nga phải rút quân hoàn toàn khỏi từng mét vuông lãnh thổ của Ukraine. Chúng tôi tôn trọng việc các quốc gia đặt lợi ích của mình lên hàng đầu. Tuy nhiên, tôi xin nhấn mạnh rằng người dân Ukraine chỉ chấp nhận hòa bình khi Nga đảm bảo chấm dứt hoàn toàn cuộc chiến và trả lại lãnh thổ toàn vẹn, vốn đã được cộng đồng quốc tế công nhận. CNN hôm 29 tháng 3 dẫn lời Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan mới đây cho biết người đồng cấp Nga Vladimir Putin có thể sẽ thăm Thổ Nhĩ Kỳ vào cuối tháng 4 để dự lễ khánh thành nhà máy điện hạt nhân đầu tiên của nước này. Thông tin được đưa ra trong bối cảnh cộng đồng quốc tế vẫn đang thảo luận sôi nổi về lệnh bắt giữ Tổng thống Putin của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC. Nhà máy điện hạt nhân đầu tiên ở Thổ Nhĩ Kỳ được xây dựng tại thị trấn Akkuyu bởi công ty năng hạt nhân nhà nước Rosatom của Nga. Theo Tổng thống Erdogan, Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến sẽ nạp nhiên liệu hạt nhân vào tổ máy đầu tiên của nhà máy, cũng như chính thức cấp quy chế hoạt động cho cơ sở này vào ngày 27 tháng 4. Nói trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình tư nhân địa phương ATV, ông Erdogan nêu rõ, vào ngày đó có khả năng Tổng thống Putin sẽ tham dự trực tiếp buổi lễ và chúng tôi sẽ kết nối với ông ấy thông qua hình thức trực tuyến. Điện Kremlin đầu tuần này đã bác bỏ các báo cáo cho rằng Tổng thống Putin đang lên kế hoạch thăm Thổ Nhĩ Kỳ. Cuối tuần trước, hai nhà lãnh đạo Nga và Thổ Nhĩ Kỳ đã tổ chức cuộc điện đàm để thảo luận về các dự án chiến lược chung trong lĩnh vực năng lượng, bao gồm việc xây dựng nhà máy điện hạt nhân Akkuyu, trị giá 20 tỷ đô la Mỹ. Cơ sở có 4 lò phản ứng hạt nhân với công suất phát điện 4.800 MW. Vừa qua, Tòa án Hình sự Quốc tế ICC đã ban hành lệnh bắt giữ Tổng thống Nga Vladimir Putin với cáo buộc phạm tội ác chiến tranh. Thổ Nhĩ Kỳ không phải là một bên tham gia quy chế Rome về việc thành lập ICC. Cùng ngày, hãng tin CNN cũng nêu nhận định của một nhà phân tích cho rằng kế hoạch tống tiền hạt nhân của Tổng thống Putin đã thành công ngoạn mục. Liên quan đến kế hoạch triển khai vũ khí chiến thuật đến Beirut của Nga, vị chuyên gia đồng thời cũng khẳng định rằng phương Tây đang bộc lộ những sai lầm khi phản ứng mạnh mẽ đối với bước đi này của Nga. Ông Kay Gillespie, làm việc cho Viện Nghiên cứu Chatham House ở Anh Quốc, cho biết lời đe dọa của ông Putin được phương Tây chú ý là một sự bất ngờ đối với chính quyền Moscow, nhưng họ rất hài lòng về điều đó, bởi vì Nga đã sử dụng chiêu bài hạt nhân rất thành công mà không cần phải khởi động loại vũ khí này. Vị chuyên gia khẳng định ông Putin công bố kế hoạch triển khai vũ khí chiến thuật đến Beirut là để dọa phương Tây không được hỗ trợ quân sự thêm cho Ukraine. Tuy nhiên, ông Gillespie nêu rõ, đã đến lúc chúng ta nên học cách phân biệt những gì ông Putin nói và những gì ông ta sẽ làm. Trong bài viết trên CNN, chuyên gia Gillespie cho biết đây không phải là lần đầu tiên nhà lãnh đạo Nga thông báo dùng đến vũ khí hạt nhân. Ông Putin làm như vậy là để đáp trả việc Vương quốc Anh gửi đạn uranium nghèo cho quân đội Kiev. CNN trích dẫn một buổi phỏng vấn của ông Putin trên truyền hình Nga cho thấy Nga muốn khai thác tối đa khả năng đe dọa hạt nhân thông qua các kế hoạch chuyển giao vũ khí đến các nơi có thể khiến cho châu Âu phải lo sợ. Ông Gillespie cùng các chuyên gia phân tích ở Viện Chatham House nhận định rằng kế hoạch đe dọa hạt nhân của Putin đã bắt đầu từ năm ngoái. Đó là một chiến dịch kéo dài của các nhà tuyên truyền, người nổi tiếng, cơ quan ngôn luận và các chính trị gia ở nhiều nước châu Âu. Tất cả đều có cùng một thông điệp là không nên chống Nga quá mức nhằm tránh xảy ra một cuộc chiến hạt nhân. Theo ông Gillespie,
Nga đã sử dụng quân bài hạt nhân hiệu quả và mức độ thành công của chiến dịch tuyên truyền đã được thể hiện khi truyền thông chính thống của phương Tây cũng phản ứng đầy lo ngại. Cũng trong ngày 29 tháng 3, tại Hội nghị Thượng đỉnh Dân Chủ, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố một quỹ mới để thúc đẩy các nền dân chủ trên thế giới. Ông Biden đã đưa ra thông báo này giữa lúc chính quyền của ông bị chỉ trích là có ít bước tiến trong việc đẩy mạnh nhân quyền và dân chủ. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng có bài phát biểu trong hội nghị này. Tổng thống Biden cho biết ông muốn dành ra 690 triệu đô la Mỹ để chống lại nạn tham nhũng, tiếp tục hỗ trợ tự do, bầu cử công bằng và công nghệ tiên tiến. Đó là tất cả những yếu tố có thể thúc đẩy một chính phủ dân chủ. Năm 2021, tại Hội nghị Thượng đỉnh Dân chủ lần đầu tiên, ông Biden đã công bố một chương trình tương tự trị giá 400 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, những người ủng hộ nhân quyền cho rằng không có nhiều quốc gia tham dự hội nghị này đạt được cải tiến dân chủ vì không có cơ chế chính thức để buộc các nước tuân thủ. Tổng thống Zelensky tham dự hội nghị và đã tiếp tục kêu gọi hỗ trợ vũ khí để Ukraine có thể đủ khả năng chống lại Nga. Cuộc chiến kéo dài hơn 13 tháng đã khiến hàng chục nghìn người Ukraine thiệt mạng, cũng như nhiều thành phố ở Ukraine trở thành đống hoang tàn. Ông Zelensky nói rằng nền dân chủ cần một chiến thắng ngay trong năm nay, không phải là một lúc nào đó mà là ngay bây giờ. Vừa qua, Cơ quan Cải huấn Liên bang Nga đã đề nghị Tập đoàn Quốc phòng Nhà nước Rostec sử dụng lao động tù nhân để thúc đẩy sản xuất trang thiết bị quân sự cho quân đội. Thông tin được nhật báo Kommersant đưa tin vào ngày 29 tháng 3. Người đứng đầu Rostec, Sergei Chemestov, được cho là đã nhận được đề xuất từ ông Arkady Kostev, lãnh đạo hệ thống nhà tù Nga, về việc sử dụng lao động tù nhân từ tháng 1 năm nay. Dù các tù nhân không thể chế tạo nên tên lửa hay máy bay, những thứ cần bàn tay chuyên gia, thì họ có thể được dùng cho những công việc cấp thấp như làm việc trong dây chuyền lắp ráp cơ bản và xây dựng. Tờ báo cho biết thêm, vào tháng 11 năm 2022, Tổng thống Putin kêu gọi các nhà sản xuất Nga gia tăng số lượng và chất lượng sản phẩm quân sự nhằm phục vụ cho cuộc chiến trước mắt. Lãnh đạo Rostec cho biết, nhiều doanh nghiệp quốc phòng đang sản xuất cả ngày đêm do nhu cầu gia tăng của cuộc chiến Nga-Ukraine. Mới đây, Thủ tướng Ba Lan, ông Mateusz Morawiecki đã thúc giục các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu dùng mọi biện pháp để hạn chế ngũ cốc của Ukraine xuất khẩu quá nhiều sang các quốc gia láng giềng. Trong buổi họp báo ở Warsaw, ông Morawiecki nói rằng chúng tôi không đồng ý điều đó. Chúng tôi không muốn ngũ cốc của Ukraine được bán nhiều ở Ba Lan vì điều đó sẽ làm mất ổn định thị trường. Ông Morawiecki cho biết Ba Lan cùng nhiều quốc gia châu Âu khác có cùng biên giới với Ukraine đã gửi thư kiến nghị cho Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen để yêu cầu Ủy ban hạn chế ngũ cốc của Ukraine chỉ xuất khẩu đến các nước láng giềng. Ông nói, chúng tôi sẵn sàng đưa số ngũ cốc đó đến châu Phi, họ cần ngũ cốc hơn. Theo thông tin từ Reuters, các khu vực nông thôn ở Ba Lan đang bắt đầu kêu gọi giảm số lượng ngũ cốc của Ukraine vì chúng ảnh hưởng đến giá cả ở Ba Lan. Hội đồng Nông nghiệp và Thủy sản ở Liên minh châu Âu hôm 20 tháng 3 đã yêu cầu các nhà lãnh đạo can thiệp điều chỉnh những vấn đề xảy ra do số lượng lớn ngũ cốc của Ukraine tràn vào thị trường. Bộ Nông nghiệp Ba Lan cho biết, việc thu mua ngũ cốc ở khu vực Đông Nam Ba Lan đã được giới hạn lại vì các kho dự trữ nội địa đã đầy. Chính phủ hy vọng ngũ cốc của Ukraine sẽ được đưa sang những khu vực khác. Theo Thủ tướng Morawiecki, các nhà lãnh đạo của Romania cũng đồng quan điểm với Ba Lan. Chuyển sang các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Trước tiên là căng thẳng trong mối quan hệ Mỹ-Trung, vốn tiếp tục leo thang trong vài ngày qua. Mới đây, Nhà Trắng đã đáp lại phản ứng Trung Quốc về việc bà Thái Anh Văn dừng chân ở Mỹ. Nhà Trắng cho rằng Bắc Kinh không nên lấy sự kiện này như một cái cớ để khiến cho tình hình eo biển Đài Loan thêm căng thẳng. Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, ông John Kirby, nói với giới truyền thông rằng bà Thái Anh Văn sẽ dừng chân ở Mỹ trong chuyến công du đến một số nước ở khu vực Trung Mỹ. Bắc Kinh không nên xem việc này là lý do để gây căng thẳng. Trung Quốc đã nhiều lần chỉ trích Mỹ vì tiếp tục mở rộng mối quan hệ hợp tác với đảo Đài Loan. Ông Kirby cho biết Washington sẽ tiếp tục trì hoãn chuyến thăm Trung Quốc của Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken. Chuyến đi này vốn đã bị tạm dừng sau khi khinh khí cầu của Trung Quốc bay vào lãnh thổ của Mỹ. Reuters cho hay bà Thái Anh Văn sẽ dừng chân ở New York và Los Angeles như một phần của chuyến thăm đến Guatemala và Belize. Dự kiến bà sẽ trở lại Đài Bắc vào hôm 17 tháng 4. Bà Thái Anh Văn sẽ hội đàm với Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy ở Los Angeles. Hôm 29 tháng 3, người phát ngôn văn phòng vụ sự Đài Loan của Trung Quốc, Zhu Fenglian, nói rằng nếu bà Thái gặp ông McCarthy, đó là một sự kiện leo thang và vi phạm nghiêm trọng đến chính sách một Trung Quốc. Điều này rõ ràng đe dọa đến chủ quyền và độc lập của Trung Quốc, cũng như phá hoại hòa bình ở eo biển Đài Loan. Bà Zhu khẳng định, Bắc Kinh hoàn toàn phản đối cuộc gặp này và sẽ tìm ra biện pháp để đáp trả lại.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm 29 tháng 3 khẳng định rằng quyết định của Cơ quan An ninh Nội địa Anh về việc nâng mức độ đe dọa khủng bố ở Bắc Ireland sẽ không ngăn cản ông thực hiện chuyến thăm Belfast sắp tới. Cho đến nay, Nhà Trắng vẫn chưa xác nhận chính thức chuyến đi theo kế hoạch của Tổng thống. Nhân kỷ niệm 25 năm thỏa thuận Good Friday được ký kết từ năm 1998. Tuy nhiên, một số nguồn xác nhận ông Biden thực hiện chuyến thăm cùng cựu Tổng thống Bill Clinton, người đã môi giới cho quá trình hình thành thỏa thuận. Kể từ ngày ký kết thỏa thuận, Bắc Ireland đã chứng kiến các cuộc tấn công vào cơ sở an ninh của các nhóm vốn phản đối thỏa thuận nằm trong quân đội Cộng hòa Ireland. Mức độ đe dọa của Belfast chỉ được hạ xuống đáng kể vào năm 2022 sau khi duy trì mức nghiêm trọng kể từ năm 2010. Cũng trong ngày 29 tháng 3, Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian đã lên tiếng cho rằng Mỹ đang cáo buộc các nhóm quân của Syria một cách vô căn cứ về vụ tấn công hồi tuần này, khiến cho một nhân viên thầu khoán người Mỹ thiệt mạng. Lầu Năm Góc cho biết quân đội Mỹ đã có hành động đáp trả vào nhóm quân liên kết với Iran vì họ đã tấn công khiến cho không chỉ một nhân viên thầu khoán bị thiệt mạng mà 5 binh sĩ Mỹ cũng bị thương. Vụ không kích diễn ra căn cứ liên quân gần khu vực Hasaka, miền Bắc Syria. Tuy nhiên, ông Amirabdollahian khẳng định các nhóm quân đó không có liên kết với Iran và máy bay không người lái được dùng để tấn công cũng chưa thể xác định. Vị Ngoại trưởng cho biết Iran không muốn để xảy ra xung đột nhưng sẽ có hành động đáp trả Mỹ quả quyết và rõ ràng. Trước đó, Iran khẳng định việc quân đội của họ và các chiến binh liên kết hiện diện ở Syria là có sự cho phép của chính quyền Damascus. Trong khi đó, sự xuất hiện của quân đội Mỹ mới là hành động chiếm đóng. Theo số liệu từ một nhóm giám sát ở Syria, hôm 26 tháng 3, số chiến binh thiệt mạng do Mỹ không kích vào các căn cứ thân Iran ở Syria đã tăng lên 19. Hiện Reuters chưa thể xác minh thông tin mà Mỹ, Iran và Syria đưa ra. Trong khi đó, nội các Ả Rập Xê Út vào cùng ngày đã chấp thuận quyết định gia nhập Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO để xây dựng quan hệ đối tác dài hạn với Trung Quốc, bất chấp những cảnh báo lo ngại an ninh của Mỹ. Hãng thông tấn nhà nước SPA đưa tin, chính quyền Riyadh đã thông qua biên bản ghi nhớ để quốc gia này có tư cách đối thoại trong SCO. SCO là một tổ chức liên chính phủ về chính trị, kinh tế và an ninh Á-Âu, được thành lập vào năm 2001 bởi lãnh đạo của các quốc gia là Trung Quốc, Nga, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan và Uzbekistan. Sau này, SCO còn kết nạp thêm 2 thành viên là Ấn Độ và Pakistan. Năm ngoái, Iran cũng đã ký các văn bản để trở thành một phần của SCO. Các nguồn tin nói với Reuters rằng việc gia nhập SCO đã được thảo luận từ sau chuyến thăm của ông Tập Cận Bình đến Ả Rập Xê Út vào tháng 12 năm 2022. Chấp thuận tư cách đối thoại là bước đầu tiên để Vương quốc Ả Rập này dần trở thành thành viên chính thức của SCO. Ở châu Âu, ông Humza Yousaf hôm 29 tháng 3 đã tuyên thệ nhận chức thủ hiến Scotland trong buổi lễ được tổ chức tại Edinburgh, Scotland. Dưới sự quan sát của gia đình, vị chính trị gia 37 tuổi theo đạo Hồi đã tuyên thệ trước Chủ tịch Tòa án Colin Sutherland. Những người dân tộc chủ nghĩa đã chọn ông Humza Yousaf làm nhà lãnh đạo vùng đất này. Cuộc bầu cử vừa qua đã phơi bày những chia rẽ sâu sắc trong xã hội, đặc biệt là vấn đề độc lập của Scotland. Tân thủ hiến Yousaf đã đánh bại 2 đối thủ là Keir Forbes và Art Regan để giành quyền kiểm soát Đảng Dân tộc Scotland. Ông Yousaf tiếp nhận một đảng có 2 mục tiêu ly khai khỏi khối Liên hiệp Anh trong hoàn cảnh người tiền nhiệm của ông đã từ chức sau khi chính phủ Anh ngăn chặn việc tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý mới về độc lập ở Scotland. Liên quan đến tình hình sức khỏe của Đức Giáo hoàng Francis, thưa quý vị, Tòa Thánh Vatican mới đây đã xác nhận người đứng đầu Tòa Thánh được chẩn đoán mắc bệnh nhiễm trùng đường hô hấp và phải nằm viện vài ngày để điều trị. Theo Vatican, vị giáo hoàng 86 tuổi đã phàn nàn về tình trạng khó thở trong những ngày gần đây. Ông được đưa đến tới bệnh viện Gemelli ở Rome kiểm tra. Nhưng kết quả xét nghiệm cho thấy giáo hoàng không mắc COVID-19. Thông báo của Vatican có đoạn, giáo hoàng Francis cảm động và biết ơn trước những thông điệp, sự gần gũi và lời cầu nguyện của ngài nhận được. Theo Reuters, Đức Giáo hoàng Francis thường gặp các vấn đề hô hấp. Ông từng cắt bỏ một phần lá phổi lúc trẻ, khi đang được đào tạo trở thành linh mục ở quê nhà Argentina. Sức khỏe của giáo hoàng đã thu hút nhiều sự chú ý trong 2 năm qua, từ lúc ông thực hiện cuộc phẫu thuật ruột kết cho đến những lần ông xuất hiện trước công chúng bằng xe lăn hoặc gậy do bị đau đầu gối. Lần nhập viện này của giáo hoàng diễn ra trước lễ lá vào ngày 2 tháng 4, đánh dấu sự khởi đầu của tuần lễ Phục sinh. Sau khi tình trạng sức khỏe của Đức Giáo hoàng Francis được đưa tin rầm rộ trên các phương tiện truyền thông,
Các giáo dân khắp thế giới, đặc biệt là quê hương Argentina của ông, đã bày tỏ sự lo lắng. Giáo sư Marcela Mazzini tại Thư viện Đức Giáo hoàng Francis từng theo học chia sẻ, nếu Ngài có thể lắng nghe được tiếng lòng của chúng tôi muốn nói với Ngài rằng chúng tôi vẫn cần Ngài. Từ nơi này, chúng tôi xin gửi đến Ngài sức mạnh và nghị lực. Chúng tôi cầu xin Chúa hãy giữ Ngài bên cạnh chúng tôi thêm một thời gian dài nữa, vì chúng tôi cần Ngài, tin tưởng vào cuộc cải cách của Ngài. Trong khi đó, Linh mục Martin Baudy tại nhà thờ Basilica de San Jorge de Flores nói, ngay khi báo chí đưa tin, nhiều giáo dân đã đến và hỏi chúng tôi thêm về tin tức của Ngài. Chúng tôi cầu nguyện cho Ngài sức khỏe. Ngài ấy là một người mạnh mẽ và tôi tin Ngài sẽ vượt qua khó khăn hiện tại. Đức Giáo hoàng Francis trở thành vị giáo hoàng thứ 266 của Giáo hội Công giáo Roma và cũng là vị giáo hoàng người Mỹ Latin đầu tiên trong lịch sử. Sau khi người tiền nhiệm Benedict XVI thoái vị, Tòa Thánh Vatican ban đầu cho biết Đức Giáo hoàng nhập viện để kiểm tra sức khỏe theo lịch trình. Tuy nhiên, truyền thông Italy sau đó đưa tin ông đã được đưa đến bệnh viện bằng xe cấp cứu và buộc phải hủy bỏ một cuộc phỏng vấn trên truyền hình vào phút chót. Trở lại Mỹ, đệ nhất phu nhân Jill Biden hôm 29 tháng 3 đã đến thành phố Nashville, bang Tennessee để đặt hoa tưởng niệm các nạn nhân trong vụ nổ súng tại một trường học trong khu vực, khiến cho 6 người, trong đó có 3 học sinh 9 tuổi thiệt mạng hồi đầu tuần. Một khu vực tưởng niệm đã được lập ra bên ngoài cổng trường Covenant, nơi chứng kiến thảm kịch, với các bức hình của từng nạn nhân. Nhiều người đã đến và để lại hoa, bóng bay hay gấu bông như một cách thể hiện sự thương tiếc đối với những người xấu số. Trong chuyến đi đến Nashville lần này, bà Jill Biden cũng sẽ tham gia buổi thắp nến cầu nguyện cho các nạn nhân do cộng đồng thành phố tổ chức. Trường Covenant được thành lập vào năm 2001 và hiện có khoảng 200 học sinh theo học. Kẻ tấn công được xác nhận là một cựu học sinh của trường, tên là Audrey Elizabeth Hur, 28 tuổi. Đối tượng đã bị cảnh sát hạ gục ngay tại hiện trường. Động cơ gây án của hung thủ đang được cơ quan chức năng địa phương điều tra làm rõ. Một cơn giông bão mùa đông bất thường là nguyên nhân gây ra hiện tượng tuyết rơi đầu mùa xuân ở thành phố Toronto, tỉnh Ontario của Canada trong ngày 29 tháng 3. Đây là lần thứ 2 trong mùa đông tỉnh Ontario chứng kiến hình thái thời tiết hiếm gặp này. Giông bão mùa đông hay còn gọi là sấm tuyết là hiện tượng sấm sét và tuyết rơi xảy ra cùng một lúc trong thời tiết giông bão. Đây là một hiện tượng thiên nhiên rất hiếm gặp, bởi theo quy luật thông thường, một cơn bão cần có băng hay mưa đá trên tầng cao khí quyển để gây ra ma sát tạo ra sét. Tuy nhiên, trong không khí đang hình thành tuyết, dòng khí đẩy lên sẽ không đủ mạnh để tạo ra sét. Do đó, hai hiện tượng này khó có thể cùng xảy ra một lúc. Và phần cuối của chương trình sẽ là những tin tức nổi bật khác về lĩnh vực văn hóa xã hội. Vừa qua, công viên quốc gia Kuno của Ấn Độ đã chào đón 4 cá thể mới sinh của loài báo săn, loài động vật vốn được xác nhận là tuyệt chủng ở quốc gia này cách đây 70 năm. Hình ảnh do Reuters đăng tải cho thấy Sia, con báo cái 3 tuổi, chăm sóc đàn con của mình. Hiện chưa thể xác định được giới tính của những cá thể con này. Sia là một trong 8 con báo săn được chuyển từ Namibia đến Ấn Độ với sự chào đón của Thủ tướng Narendra Modi, là một phần trong sự nỗ lực kéo dài 13 năm của Ấn Độ nhằm khôi phục quần thể loài báo, vốn đã biến mất khỏi nước này khoảng 70 năm trước. Ấn Độ là quốc gia có dân số đông thứ 2 thế giới với 1,4 tỷ người. Do đó, các nhà sinh vật học lo ngại rằng Ấn Độ không có đủ không gian cho loài báo săn sinh sống trong môi trường tự nhiên khi chúng có thể bị những loài khác hoặc những kẻ săn trộm giết chết. Ấn Độ năm ngoái cũng đã tham gia một hiệp ước của Liên Hợp Quốc cam kết bảo vệ 30% diện tích đất và Đại Tây Dương năm 2030, nhưng hiện nay chưa đến 6% lãnh thổ Ấn Độ được bảo vệ. Thưa quý vị, những câu chuyện đằng sau ánh hào quang của hai ngôi sao âm nhạc Lizzo và Harry Styles sẽ được kể lại qua những cuốn truyện tranh sắp được phát hành trong thời gian tới. Cuốn truyện tranh và Harry Styles là một phần trong series truyện tranh do nhà xuất bản Frame phát hành. Những người hâm mộ sẽ có cơ hội tìm hiểu về cuộc sống của nam ca sĩ người Anh từ lúc anh còn ngồi trên ghế nhà trường cho đến khi anh bắt đầu sự nghiệp âm nhạc, trở thành thành viên của nhóm nhạc One Direction và giành giải Grammy với vai trò ca sĩ solo. Trong khi đó, cuốn truyện tranh với 24 trang màu do nhà xuất bản Firmenfolk phát hành sẽ kể về hành trình của cô gái Melissa Vivian Jefferson trở thành ngôi sao nổi tiếng mà hiện nay được biết đến với nghệ danh Lizzo. Tác phẩm không chỉ khắc họa lại những khó khăn thành công trong sự nghiệp của nữ ca sĩ, rapper người Mỹ, mà còn xoay quanh đời sống tình cảm của cô. Cuốn truyện tranh kể về cuộc đời của Lizzo và Harry Styles sẽ được phát hành lần lượt vào ngày 26 tháng 4 và ngày 10 tháng 5 ở dạng bản cứng và bản mềm.
Khoảng 20 chuyên gia về sô-cô-la hàng đầu của Bỉ và một số quốc gia khác mới đây đã tạo nên một bộ sưu tập gồm các quả trứng phục sinh khổng lồ cao từ 50 đến 60 cm nhân lễ phục sinh năm nay. Và các tác phẩm này có nhiều hình dáng và cách trang trí khác nhau, đặc biệt là chúng đều có thể ăn được. Rất đông du khách tụ tập về bảo tàng nghệ thuật nằm bên trong khách sạn sang trọng ở Bruxelles để ngắm nhìn những quả trứng phục sinh khổng lồ độc đáo và bắt mắt. Nổi bật trong số các tác phẩm, đó là quả trứng màu xanh được trang trí nạm ngọc tinh xảo theo cách của nghệ nhân Faberger. Chuyên gia sô-cô-la người Anh Michael Lewis Anderson, người tạo ra quả trứng nặng 45 kg này, chia sẻ, ông chỉ mất khoảng 1 ngày để tạo ra nó. Với hàng chục ký sô-cô-la bên trong, việc vận chuyển quả trứng khiến cho tôi có chút sợ hãi. Tôi không muốn thấy nó bị nghiêng như tháp Pisa và sụp đổ khi đến Bruxelles. Theo Reuters, cuộc triển lãm dự kiến sẽ kéo dài đến hết lễ phục sinh, tức ngày 9 tháng 4. Những hình ảnh về bộ sưu tập các quả trứng phục sinh khổng lồ độc đáo ở Bỉ vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.